lại tiếp tục trải nghiệm sang các thế giới bản sao của 99 đêm trong rừng. Và ở thế giới này là thế giới 99 đêm ở sa mạc. Câu chuyện bắt đầu từ một vụ mất tích về hai nhà khảo cổ học đang nghiên cứu những di tích ở sa mạc. Tin tức về sự mất tích bí ẩn của hai người đó rất nhanh đã đến tai tôi. Tôi là một người trong đội cứu hộ, vì vậy nhiệm vụ của tôi cần phải đích thân một mình đi đến sa mạc để tìm tung tích của hai nhà khảo cổ đó và cố gắng đưa họ trở về lại nền văn minh con người. Với nhiệm vụ cứu hộ lần này, tôi sẽ đối mặt với các mối nguy hiểm cực kỳ lo ngại, sói xám, thực thể siêu nhiên, bão tuyết và thứ đáng sợ nhất, thần chết mắt tím. Như thường lệ, tôi có thời hạn 99 ngày để làm sáng tỏ nguyên nhân đã khiến hai nhà khảo cổ bị mất tích. Thế thì tôi có thể toàn mạng để tìm ra được hai nhà khảo cổ mất tích hay không? Hay là tôi sẽ mãi mãi yên nghỉ ở sa mạc? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, tôi đang có mặt tại vùng đất sa mạc mà nơi đã xảy ra vụ mất tích và tôi đã chuẩn bị một số thứ căn bản cho việc sống sót nơi này. Chẳng hạn lửa trại để xua đuổi thú dữ, bàn chế tạo để chế tác công cụ sinh tồn và một hộp quà kỳ diệu có thể nhận được vật phẩm ngẫu nhiên nếu tôi trú ngụ được lâu ở sa mạc. Có thể nói rằng gỗ chính là thứ nguyên liệu thiết yếu để chế tạo được mọi thứ, không thể thiếu một cây rìu để chặt gỗ, cuối cùng là một chiếc túi chứa đồ với 5 sức chứa có sẵn. Tuy nơi hoang vắng này là sa mạc, nhưng có khá nhiều thực vật sống ở đây. Tôi sẽ lấy một ít gỗ để nâng cấp lửa trại nhằm giúp cho phạm vi sa mạc được mở rộng thêm. Tấm bảng gỗ trước mặt tôi là thông tin về hai nhà khảo cổ mất tích, nhưng có vẻ tôi cần ở đây thêm vài ngày mới có thông tin về người thứ hai trên tấm bảng. Nhìn này, hộp quà kỳ diệu mà tôi đã nhắc đến đúng như cái tên kỳ diệu của nó. Một lúc sau tôi đã nhận miễn phí được 2 khúc gỗ khi đã đủ thời gian. Về sau chắc chắn tôi sẽ còn nhận được nhiều đồ hơn đấy. Xung quanh gần lửa trại tôi có một vài con vật tí hon trông khá đáng yêu, dường như là loài cáo tai to sa mạc. Dù tôi không muốn làm hại nó vì nó quá dễ thương, nhưng vì tôi cần thịt để lấp đầy được cái dạ dây tôi đành phải làm điều tôi cần làm. Khi đã xử lý xong con cáo, rất nhanh tôi đã chạm mặt với thực thể siêu nhiên ngay giữa ban ngày. Hình dạng nó trông như thần chết cầm lưỡi hái và lướt nhanh trên mặt đất. May thay nó không được mạnh nên tôi đã dễ dàng tiêu diệt được. Để có được nhiều vật phẩm tốt hơn, tôi nên đi xa hơn bên ngoài. Có một ngôi mộ và trên mộ có một cây hoa hồng. Có thể nó là một thứ nguyên liệu ma thuật cho công việc chế tạo công cụ có ích. Kế tiếp là một tháp canh, bên trên có dương kho báu, trong dương chứa một cục than, cũng tạm được. Vẫn còn dương kho báu ở gần, lần này tôi có được một chiếc áo giáp da thú, thật tốt, chỉ mới ngày đầu tôi đã có giáp trên người, đây là dấu hiệu cho thấy việc tìm kiếm người mất tích đang khả thi hơn rồi. Ôi trời, giờ tôi mới nhận ra, tên thực thể siêu nhiên khi tôi đã tiêu diệt được, nó có rơi ra 2 quả cầu màu xanh, tôi cảm nhận được nguồn năng lượng dồi dào từ quả cầu, tôi có thể ăn nó như một món ăn tráng miệng. Phải nói là sa mạc nơi này khá trù phú, có rất nhiều cây dừa như này, khi tôi tác động vào cây, nó sẽ rơi ra một vài trái dừa tươi, vừa có nước và vừa có cơm dừa ăn, còn gì bằng khi ở sa mạc chứ. Sau một ngày làm việc mệt mỏi thì màn đêm đã buông xuống, tôi không biết những thứ gì sẽ ẩn nấp trong màn đêm để chờ đợi tôi, nhưng tôi cảm thấy nhiệt độ vào ban đêm cũng tốt hơn so với cái nóng ban ngày. Phần thưởng cho ban đêm là một chiếc túi với 10 sức chứa từ hộp quà kỳ diệu, vậy thì tôi không cần phải tốn thời gian để đi tìm chiếc túi tốt hơn rồi. Xin chào ngày thứ hai, ngày kế tiếp tôi vẫn tiếp tục tiếp gỗ thật nhiều vào lửa trại và trên đường đi chặt gỗ, tôi đã bị một con sói xám phát hiện. Chỉ là một con sói, không có gì phải tránh né, món thịt sói nướng chắc sẽ ngon lắm đây. Tôi đang tự hỏi tại sao có những căn nhà gỗ tại nơi vùng đất hoang vắng này. Tôi đã gặp rất nhiều căn nhà như vậy. Trong nhà có tủ quần áo, chứa một tí tinh thể ma thuật và các giếng nước nằm rải rác cũng có tinh thể ma thuật. Tôi đang nghĩ chúng không chỉ là nguyên liệu để chế tạo công cụ mà có thể sẽ sử dụng được với mục đích khác. Thậm chí còn có cả băng đạn súng trong nhà, có lẽ tôi sắp có được vài ba khẩu súng chăng? Xem này, có một đống cát trên bề mặt sa mạc. Đây không phải là hiện tượng tự nhiên, chắc chắn có con người nhúng tay vào. Và khi tôi bới đống cát lên, bên dưới lớp cát chứa tinh thể, đạn súng. Tôi thắc mắc ai đã giấu những thứ này bằng cát. Chưa hết, với đống cát tôi vừa bới lên, tôi có thể ném ra của cầu cát như là một loại vũ khí tầm xa. Chuyện này thật sự điên rồ. Trong danh sách các công cụ mà bàn chế tạo có, hầu như đa số chỉ toàn là bẫy và nội thất trang trí, không có gì đặc biệt. Trước mắt tôi sẽ dùng gỗ để tạo một cây đuốc đặt ngay ở lửa trại để trông sáng sủa hơn. Dường như ban đêm ở nơi này, các mối nguy hiểm chính là bọn thực thể siêu nhiên. Tôi có cảm giác vào ban đêm chúng sẽ khỏe hơn so với ban ngày, nhưng dù vậy chúng cũng không thể hạ được tôi với mức sát thương quá ít. Cho buổi sáng ngày tiếp theo, hôm nay tôi gặp một nhà kho cũng khá gần với lửa trại, có vài ba bông hoa ma thuật và thứ tôi thích nhất chính là cây súng ngắn trên kệ. Tất nhiên có súng sẽ tốt hơn so với cây rìu tôi làm vũ khí. Giờ tôi sẽ tìm một mục tiêu để thử sát thương của súng. Có thể thấy rằng khẩu súng này có mức sát thương vừa phải, không mạnh cũng không yếu. Tôi cam đoan rằng ở vùng sa mạc này đã từng có con người sinh sống, vì tôi gặp một ngôi nhà kính, bên trong trồng đầy đủ loại hoa quả. Điều này chứng tỏ người đã từng ở đây họ rất am hiểu về ngành nông nghiệp, có rất nhiều trái cà chua, tôi có thể ăn chúng để lót dạ.
Có một cỗ máy trong bàn chế tạo mà làm tôi khá tò mò về nó. Tôi sẽ tạo ra nó chỉ với 12 nguyên liệu ma thuật. Có vẻ như nó sẽ cần nguyên liệu của cầu ma thuật để làm ra một thứ gì đó. Tôi sẽ thử sau vậy. Giờ đã đến lúc tôi cần nhận vật phẩm từ hộp quà kỳ diệu. Lần này tôi có được một cây diều mạ vàng và một cuộn băng gạc. Trên cả tuyệt vời rồi. Với cây diều tốt hơn thì chắc chắn việc chặt cây sẽ tiết kiệm thời gian hơn. Phải nói là vùng đất sa mạc này cũng không khó để sinh tồn chứ nhỉ. Buổi sáng hôm nay tôi đã được bàn phước lành, vừa có diều mới, vừa mở dương có được áo giáp sắt. Một lần nữa tôi phải lại nói rằng không có gì tốt hơn bằng hai từ tuyệt vời. Thời gian rảnh tôi đều đi lại những công trình nằm rải rác trên sa mạc để tìm kho báu trong dương. Nếu để ý, mỗi lần tôi mở dương, mặc định sẽ có một ít vàng bên trong và tôi sẽ nhặt nó. Với lại lúc này tôi có được một vũ khí cận chiến mới từ trong dương, là một cây gậy bóng chày. Tôi sẽ thử sát thương nó ở lúc khác. Giờ tôi sẽ quay lại câu hỏi những đồng vàng sẽ làm được gì, thì nơi tôi đang đến chính là câu trả lời. Đồng xu vàng mà tôi đã nhặt nó sẽ mua được những vật nội thất trang trí từ trong căn nhà gỗ này, chẳng hạn như thảm, ghế, tủ áo và rất nhiều thứ khác. Tôi sẽ thử mua một cây đèn với giá 5 đồng, khá phù hợp để làm cho không gian lửa trại trở nên lộng lẫy hơn đấy. Tệ thật, có vẻ tôi đã nhận tối đa vật phẩm từ chiếc hộp kỳ diệu, giờ thì không thể nhận thêm bất cứ thứ gì nữa, nhưng không sao cả, những đồ vật lúc này tôi đang có cũng đủ dư dả để dùng rồi. Tôi đã kiếm được mục tiêu để thử sát thương của cây gậy bóng chày, sát thương cao hơn hẳn so với cây diều. Và chưa hết, chiếc máy xay ma thuật mà tôi đã tạo, khi để của cấu ma thuật vào, nó sẽ xay ra một của cấu ma thuật nguyên liệu. Tôi cảm thấy việc này khá tốn thời gian, dù gì nguyên liệu ma thuật cũng có nhiều ở các công trình mà nhỉ. Đã đến lúc quay trở lại lý do mà tôi đến đây. Được rồi, tôi sẽ đi cứu nhà khảo cổ mất tích đầu tiên, dựa theo đường chỉ dẫn. Tôi đoán rằng khoảng cách sẽ hơn 1000 mét, mong rằng người đó ngay lúc này vẫn ổn. Tôi không biết lúc này người đó có ổn hay không, nhưng lúc này tôi không ổn tí nào, bởi vì tôi đang bị một cơn bão tuyết đột ngột đập xuống khi đêm đến. Sức mạnh của cái lạnh đang dần khiến tôi gục ngã, tôi đang bị hạ thân nhiệt. Nếu tôi không quay về lửa trại kịp thời, thì tôi và hai người mất tích sẽ vĩnh viễn yên nghỉ ở nơi đây. Ôi chúa tôi đã nghĩ tôi đã chết. May thay do tôi chạy liên tục, nên nhiệt độ trong cơ thể mới ôn hòa lẫn nhau. Điều đó nó khiến tôi thoát chết trong gang tấc. Từ đây về sau tôi phải cẩn thận hơn mới được. Tôi nhận ra nếu bão tuyết nó lại đến thêm một lần nữa, thì tôi không thể đi ra khỏi lửa trại để tìm thức ăn, nên giờ tôi sẽ làm một mảnh đất để nó tự trồng cà rốt mỗi ngày. Vậy là ổn rồi, tôi sẽ lại lên đường đi cứu người mất tích. Mất vài phút tôi đã đến được nơi nhà khảo cổ. Nơi này trông giống như một cung điện ở sa mạc. Tôi thừa biết rằng sẽ có bọn thực thể đang canh giữ ở đây. Chúng không là gì với tôi cả. Có dương bên trong cung điện, chỉ toàn là vật tư. Phía bên trên cầu thang là một bục quyền lực dành cho vua ngồi, có thể gọi là ngai vua, nhìn thì rất hoành tráng, nhưng không có gì ở đây, có mỗi chiếc ghế cho vua ngồi là đặc biệt nhất. Ôi trời, nhìn xem tôi có giống một vị vua pha gia ông không? Được rồi, quậy phá nhiêu đây là đủ, tôi không muốn bị các vị thần trên cao trừng phạt tí nào. Khoan đã, có một mũi tên chỉ về hướng bên trái của cung điện. Đi được một lúc thì tôi thấy có lối vào bên trong, có tầng hầm phía dưới, và tôi đã bị những vị thần trên cao trừng phạt. Một thực thể siêu nhiên vô cùng mạnh mẽ đang tấn công dồn dập tôi. Nó khác những thực thể bình thường qua đôi mắt màu tím, nhưng dường như tôi đã lo sợ thái quá. Tôi đã hạ xong nó chỉ với cây gậy bóng chày. Đi càng sâu bên trong, tôi đã tá hỏa khi thấy từ xa là nhà khảo cổ đã mất tích bấy lâu nay. Đây là một anh chàng điển trai, có vẻ anh ta còn rất khỏe và đủ tỉnh táo để đi được. Quá tốt, tôi sẽ đem anh ta về với căn cứ của tôi. Được rồi, tôi đã tìm thấy được người mất tích đầu tiên, giờ chỉ còn người thứ hai là nhiệm vụ cứu hộ của tôi sẽ hoàn thành. Lúc tôi về đến đây thì cà rốt nó đã phát triển tốt, hy vọng rằng ăn nhiều cà rốt sẽ giúp mắt tôi sáng hơn như lời đồn. Tôi chỉ vừa cứu xong người đầu tiên thì có một mối nguy hiểm mới đã đến, đó là bọn thần chết mắt tìm tấn công vào lửa trại. Khả năng cao chúng tìm tôi để trả thù về việc tôi đã xâm nhập cung điện của chúng. Giờ tôi đã quá quen với bọn này nên rất nhanh tôi đã dọn sạch mối nguy hiểm. Trước khi cứu người mất tích kế tiếp, tôi sẽ tranh thủ đi tìm tài nguyên từ các ngôi nhà và tôi có được một chiếc đèn pin. Tôi nghĩ rằng đèn pin sẽ vô dụng đối với bọn thực thể, chủ yếu để soi sáng vào ban đêm cũng khá hữu dụng. May mắn nối tiếp may mắn, cuối cùng tôi đã có một khẩu súng trường. Đây là loại súng săn nên sát thương gây ra vô cùng đáng nể, có điều tốc độ ra đạn chậm và nạp đạn không nhanh bằng súng ngắn. Thiết nghĩ về sau chắc chắn bọn thực thể sẽ quay lại tìm tôi với số lượng đông hơn, nên tôi phải chuẩn bị trước. Tôi sẽ tạo vài ba hàng rào điện đặt quanh lửa trại. Điện là rất nguy hiểm, tôi sẽ cho chúng cháy đen thành như một cái bánh mì. Không lẽ nào thời đại mở dương của tôi đã đến? Tôi lại mở dương ra trang bị hiếm, là một áo giáp làm từ lông sói cổ đại, nhìn ngầu hơn so với hai áo giáp lúc trước, trông như là một chiến binh mùa đông vậy. Ở gần nơi tôi mở dương, đột nhiên tôi thấy có một bệ đá ma thuật với ngọn lửa của bóng tối. Tôi đã đọc qua sổ sách cổ xưa của Ai Cập có nhắc đến một bệ đá ma thuật, nó sẽ giúp nâng cấp vũ khí chứa đựng yếu tố hắc ám vô cùng mạnh mẽ. Tôi cứ tưởng nó chỉ là truyền thuyết, giờ thì tôi đã tin. Để phù phép vào vũ khí, bệ đá sẽ cần 3 của cầu ma thuật đỏ làm nguyên liệu. Tôi còn nhớ những tên thực thể mắt tím khi chúng chết, chúng có rơi ra của cầu đỏ. May thay tôi đã có đủ ngay lúc này. Tôi sẽ thử phù phép vào cây gậy bóng chày.
Dường như việc phủ phép đã thành công, cây gậy bóng chày được phủ thêm một lớp màu cam bên ngoài. Khả năng nó mang lại sẽ gây sát thương dần lên mục tiêu, và thậm chí thịt của mục tiêu đã được nấu chín hoàn toàn. Đích thị rằng cây gậy bóng chày của tôi đã phủ vào một loại phép hệ lửa, nên nó sẽ làm cháy chín thịt mục tiêu. Thật là tuyệt phẩm, tôi không ngờ lại có thứ này trên đời. Tình hình bây giờ tôi đã quá mạnh mẽ, những đợt tấn công từ bọn thực thể cũng liên tục kéo đến. Tôi sẽ cho chúng nếm mùi của lửa từ cây gậy bóng chày và điện giật từ hàng rào, để xem từ đây về sau chúng còn dám bán mạng tới hay không. Giờ tôi đang trên đường đi đến người mất tích thứ hai. Ở sa mạc này chỉ có vậy, không còn gì để tôi khám phá. Một hồi lâu đi bộ dần thì tôi đã đến nơi người mất tích. Và thật bất ngờ, công trình người mất tích cũng y như người lần trước, là một cung điện. Đương nhiên cũng có các tên thực thể canh gác. Chắc giờ bọn chúng khá bất ngờ vì sao lúc này tôi lại có vũ khí vô đời đến thế. Và để vào được sâu bên trong, bắt buộc tôi phải tiêu diệt được 2 tên thực thể mắt tím. Bọn này đối với tôi như ruồi muỗi vậy. Đây rồi, người mất tích thứ hai là một cô gái tóc ngắn, nhìn cũng khá xinh xắn đấy chứ. Được rồi cô gái, tôi là người trong đội cứu hộ, tôi đến đây để đưa cô về nhà. Hai chúng ta và người bạn của cô cùng quay trở về với nền văn minh con người nhé. Vậy là mọi chuyện đã kết thúc. Tôi đã tìm ra được 2 nhà khảo cổ mất tích từ lâu. Tôi chỉ mất 26 ngày để hoàn thành nhiệm vụ. Cảm ơn những người đã xem đến đây. Tạm biệt và hẹn gặp lại ở các thế giới bản sao của 99 đêm khác.